Kính chào quý vị đến với kênh Nghiên cứu Chánh Pháp. Kính thưa quý vị, bài sấm trời được các vị thần linh ghi trên thân cây gạo ở làng Diên Quẩn, tiên tri về sự thay đổi của các triều đại quá ngắn gọn. Để cho mọi người biết chi tiết rõ ràng hơn, ông Trạng Trình viết ra sấm ký, tiên tri từng chi tiết cụ thể từ thời Hậu Lê của ông cho đến triều Lục Thất Giang. Hôm nay, chúng ta nghiên cứu 6 câu tiếp theo trong tập 1 để thấy lời tiên tri của ông Trạng Trình và thực tế lịch sử xảy ra có đúng không nhé. 6 câu tiếp theo là: Hòa đao mọc, hồi dương sống lại, Bắc Nam thờ thế đại nhiễu nhương, Hà thờ biện lại vi vương, Thử thờ bất tận, Nam trường sức bôn, Lê tồn trịnh tại, Lê bại trịnh vong. Giải nghĩa câu Hòa đao mọc, hồi dương sống lại. Các chữ Hòa đao mọc ghép các từ Hòa đao mọc lại là thành chữ Lê, chỉ nhà Hậu Lê. Các chữ hồi dương sống lại nghĩa là được sống trở lại sau một cơn chết ngất đi, chỉ nhà Hậu Lê bị gián đoạn một thời gian rồi được lập trở lại, khôi phục lại. Năm 1527, Mạc Đăng Dung cướp ngôi nhà Lê, lập ra nhà Mạc. Năm 1533, cụ thần Nguyễn Kim và Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm tôn Thái tử Lê Ninh lên làm vua, lấy hiệu là Lê Trang Tông. Đến năm 1592, nhà Lê đánh nhà Mạc chạy lên Cao Bằng, lấy lại thành Thăng Long. Ta thấy nhà Lê bị gián đoạn 6 năm, từ năm 1527 đến năm 1533 thì được hồi dương sống lại và sau đó lấy lại được thành Thăng Long. Tiếp theo câu Bắc Nam thờ thế đại nhiễu nhương. Chữ Bắc chỉ phía Bắc chúa Trịnh. Vì chúa Trịnh có công đánh đuổi nhà Mạc nên lộng hành, chiếm quyền ngôi vua, cho nên vua Lê chỉ còn cái danh, thực quyền là họ Trịnh nắm giữ. Chữ Nam chỉ phía Nam chúa Nguyễn. Chữ thờ thế nghĩa là thời kỳ thế gian, hoàn cảnh xã hội xảy ra. Chữ nhiễu nhương nghĩa là ở tình trạng rối ren biến loạn, không yên ổn. Do chúa Nguyễn không muốn để chúa Trịnh lộng hành giành quyền kiểm soát toàn bộ đất nước, cho nên chúa Nguyễn và chúa Trịnh hai bên đánh lẫn nhau để giành quyền kiểm soát toàn bộ đất nước, và hai bên đều tuyên bố trung thành với nhà Lê để củng cố quyền lực của mình. Tóm lại hai câu Hòa đao mọc, hồi dương sống lại, Bắc Nam thờ thế đại nhiễu nhương nghĩa là ông Trạng Trình tiên tri cho biết nhà Lê bị gián đoạn một thời gian rồi khôi phục lại, tiêu diệt được nhà Mạc. Đến thời đó, hoàn cảnh xã hội bị rối ren biến loạn. Phía Bắc chúa Trịnh và phía Nam chúa Nguyễn, hai bên đánh lẫn nhau để giành quyền kiểm soát toàn bộ đất nước. Tiếp theo 4 câu Hà thờ biện lại vi vương, Thử thờ bất tận, Nam trường sức bôn, Lê tồn trịnh tại, Lê bại trịnh vong. Chữ Hà thờ nghĩa là thời nào, khi nào. Chữ biện lại vi vương nghĩa là quan biện lại làm vua. Ứng với sự việc trong lịch sử Việt Nam, chỉ có một người từ chức quan biện lại, coi sổ sách thu thế lên làm vua, đó là Nguyễn Nhạc. Nguyễn Nhạc lập ra nhà Tây Sơn, lên làm vua năm 1778, xưng là Thái Đức Đế. Chữ thử thờ nghĩa là thờ ấy, thờ đó. Chữ Nam trường sức bôn nghĩa là dùng phía Nam, chúa Nguyễn phải chạy ra nước ngoài. Ứng với sự việc năm 1783, Nguyễn Nhạc sai Nguyễn Huệ và Nguyễn Lữ
đem quân tiến đánh Gia Định. Nguyễn Ánh thua chạy về Ba Dòng, rồi thua chạy về sông Giàm Cỏ Đông, rồi chạy về Mỹ Tho. Sau đó về Hà Tiên ra đảo Điệp Thạch, Hòn Đá Chồng, rồi thua chạy về đảo Côn Lôn, rồi tiếp tục thua chạy về đảo Phú Quốc, rồi sau đó về Long Xuyên. Và sau đó năm 1784, chúa Nguyễn Ánh sang nước ngoài, tức là nước Sim, Thái Lan, để cầu nguyện. Chữ Bắc Tận chỉ phía bắc chúa Trịnh bị diệt vong. Ứng với việc năm 1786, Nguyễn Nhạc sai Nguyễn Huệ đánh ra Bắc chiếm thành Phú Xuân. Do sự thuyết phục của Nguyễn Hữu Chỉnh, Nguyễn Huệ quyết định đem quân ra Bắc đánh Thăng Long để diệt họ Trịnh, dù chưa được lệnh của Nguyễn Nhạc. Các danh tướng chúa Trịnh nghe tin Phú Xuân thất thủ đã khiếp sợ. Đến khi nghe quân Tây Sơn kéo ra, đa số đã bỏ trốn. Chúa Trịnh không được lòng dân, bỏ thành Thăng Long chạy, bị dân bắt đem nộp Tây Sơn. Trên đường áp giải, Trịnh Tông tự sát. Nguyễn Huệ vào thành Thăng Long, trao trả lại quyền chính cho vua Lê và sau đó rút quân về Nam. Các chữ Lê tồn Trịnh tại nghĩa là nhà Lê còn thì chúa Trịnh còn. Khi Nguyễn Huệ rút quân về Nam, trao trả lại quyền chính cho vua Lê, thì họ Trịnh tiếp tục nổi lên, đưa Trịnh Bồng lên làm chúa, tái lập chính quyền chúa Trịnh. Các chữ Lê bại Trịnh vong nghĩa là nhà Lê mất thì chúa Trịnh cũng mất, không tái lập được chính quyền chúa Trịnh. Khi vua Lê Chiêu Thống mời Nguyễn Hữu Chỉnh ở Nghệ An về dẹp chúa Trịnh. Khi dẹp xong thì Nguyễn Hữu Chỉnh lại lộng hành như chúa Trịnh trước kia. Trước tình hình như vậy, Nguyễn Huệ sai Vũ Văn Nhậm là con rể của Nguyễn Nhạc ra tiêu diệt Nguyễn Hữu Chỉnh. Khi tiêu diệt Nguyễn Hữu Chỉnh xong, Vũ Văn Nhậm có ý mưu phản định bắt luôn vua Lê, làm vua Lê Chiêu Thống phải chạy đi khắp nơi, sau đó qua Trung Quốc cầu viện nhà Thanh. Cuối năm 1788, vua Càn Long nhà Thanh sai tổng đốc Tôn Sĩ Nghị đem 29 vạn quân đánh Tây Sơn, nhưng bị nhà Tây Sơn Nguyễn Huệ đánh bại, và Nguyễn Huệ lên ngôi hoàng đế lấy hiệu là Quang Trung. Nhà Lê mất thì chúa Trịnh cũng mất theo, không có tái lập lại chính quyền chúa Trịnh được. Ta thấy số mệnh của hai nhà Lê và Trịnh được gắn liền với nhau. Nhà Trịnh phải nhờ có nhà Lê mà tồn tại. Nếu nhà Lê mất thì nhà Trịnh cũng mất theo. Cho nên nhiều lần chúa Trịnh định tiếm ngôi nhà Lê, nhưng nghĩ đến lời khuyên của ông Trạng Trình Lê tồn Trịnh tại, Lê bại Trịnh vong, thì chúa Trịnh không dám tiếm ngôi. Chúng ta thử nghĩ xem, nếu chúa Trịnh làm trái lời khuyên của ông Trạng Trình tiếm ngôi nhà Lê, thì chắc là chúa Nguyễn không để yên cho chúa Trịnh lên làm vua một cách dễ dàng được. Tóm lại 6 câu. Hòa đao mộc, hồi dương sống lại. Bắc Nam thờ thế, đại nhiễu nhương. Hà thờ biện lại vi vương. Thử thờ Bắc Tận, Nam Trường sức bôn. Lê tồn Trịnh tại, Lê bại Trịnh vong. Nghĩa là ông Trạng Trình tiên tri cho biết nhà Lê bị gián đoạn một thời gian, rồi khôi phục lại, tiêu diệt được nhà Mạc. Đến thời đó, hoàn cảnh xã hội bị rối ren biến loạn. Phía Bắc chúa Trịnh và phía Nam chúa Nguyễn, hai bên đánh lẫn nhau để giành quyền kiểm soát toàn bộ đất nước. Hai bên đánh với nhau cho đến khi nào quan biện lại là Nguyễn Nhạc lên làm vua, thì khi ấy phía Bắc chúa Trịnh bị diệt, phía Nam thì chúa Nguyễn phải chạy ra nước ngoài. Nhưng nhà Lê còn thì chúa Trịnh còn, nhà Lê mất thì chúa Trịnh cũng mất theo, không có tái lập lại chính quyền chúa Trịnh được. Ta thấy ông Trạng Trình tiên tri rất chính xác, đúng 100%, so với thực tế lịch sử xảy ra thì giống nhau, không có khác.